Tăng ca mỗi ngày. Tăng ca mỗi ngày. Công ty cũng vậy. Một tháng là 2.300. Thấy ông chủ ăn đồ Tây. Tôi có thể ăn thức ăn nhanh sau khi ăn. Giám đốc, để tôi chỉ cô ấy. Anh chị à, bạn đã làm xong việc của mình chưa? Tôi độc thân. Anh độc thân có liên quan gì đến tôi? Độc thân thì không cần làm việc sao? Quay lại chỗ làm đi. Tan làm cẩn thận cho tôi một chút. Coi chừng ăn hành. Bạn đang lừa ai vậy? Lúc nào cũng đi bình thường thôi, ai làm gì? Mày lại không biết bố mày là ai rồi. Chỉ cần em là bạn gái của anh, em không cần phải mệt mỏi như vậy khi làm việc trong nhà máy. Em sống ở đâu? Tôi sống ở ngôi nhà đối diện. Ồ, tối nay hai chúng ta đi hẹn nhé. Buổi tối phải tăng ca. Không sao, tôi là người giám sát. Tôi có tiếng nói cuối cùng. Tôi sẽ giúp bạn xin nghỉ phép. Tôi đó nói sau đi. Ôi mẹ tôi ơi.